Chào các bạn. Hôm nay mình nhận cái con Dell XPS 12 nha các bạn. Hiện trạng của con này là lo bị rè. Cái lo nó bị rè. Mình có chuẩn bị một vài cái lo độ đây nha các bạn. Đây, giờ mình sẽ mở ra cho các bạn coi. Hiện trạng thì mình cũng đã tháo ra sơ rồi. Hai cái lo hai bên của máy, lo zin của máy nó bị rách màng lo nha các bạn. Và nó dẫn đến hiện tượng rè lo. Mà mình thì kiếm cái lo zin khó kiếm, cho nên là mình tiến hành sử dụng một cặp lo khác để mình độ vào hai vị trí này nha các bạn. Sao cho nó vừa vặn với cái khung máy. Và bắt đầu mình sẽ test xong âm thanh nó có được chất lượng hay không. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mở ra. Mình cũng có cắt dây sơ nha các bạn, hai vị trí. Đây, cái màng lo nó bị rách nha các bạn. Cái màng lo này bị rách rồi. Màng lo này hai bên nó bị rách nha các bạn. Ok, đây, hai vị trí này bị rách nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắt dây và mình sẽ độ hai cái lo khác vào nha các bạn. Ok,
Sau khi mình câu xong thì bắt đầu mình sẽ test thử sơn nha các bạn, trước khi mình ráp hoàn chỉnh. Rồi, ok nha các bạn. Sau khi mình độ hai cái lo khác thì âm thanh nghe rất là ok. Bây giờ mình sẽ tiến hành gia cố lại hai cái lo này xong. Mình sẽ gắn là cố định và sẽ ráp máy lại, giao cho khách nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành ráp lại nha các bạn. Mình sẽ ráp sơ lại. Rồi một chút nữa sau khi hoàn chỉnh mình sẽ test lại một lần nữa. Mời các bạn theo dõi. Bây giờ mình sẽ tiến hành gia cố lại nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiến hành gia cố lại cho nó cố định vị trí của lo, và bắt đầu mình sẽ ráp vào. Mình sẽ test hoàn chỉnh lại.
Rồi, như vậy là sau khi mình ráp xong thì cái máy cũng khá khớp nha các bạn. Mình độ lo xong thì cái máy này cũng khá khớp. Ok, mình sẽ mở lên test thử nha các bạn. Đây, máy này là ok. Rồi ok nha các bạn. Như vậy là âm thanh nó nghe rất là ok. Rồi video mình xin kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào các bạn.